Âm Nguyên Thủy xin trân trọng giới thiệu tại trường Hạ Định Xá Trung Tâm. Chúng ta tiếp tục bài học câu kinh số cuối số 5. Trước khi qua câu kinh số cuối số 5, chúng ta ôn lại 4 câu kinh số cuối đầu tiên. Băng đầm hai bạc cú đa trái năng. Câu thứ gì? Cú đa trái năng. Câu thứ gì mà chữ thứ hai? Cú đa trái năng. Cú đa trái năng. Cú đa trái năng. Ná là không. Cú đa trái năng là ná. Cú đa trái năng là không bao giờ. Không bao giờ. Cú đa trái năng không bao giờ. Cú đa trái năng vậy là luôn luôn. Nhưng mà ở đây được hiểu là không luôn luôn, tức là không bao giờ không có. Không luôn luôn là không bao giờ có. Vậy là không bao giờ. Nát cú đa trái năng là không bao giờ. Cái kiểu cú đa trái năng không đó, nó là luôn luôn. Ý là thật vậy. Chữ ý câu thứ nhất. Chữ cái gì? Hàng thứ nhất. Ý là thật vậy. Verena là sự với hận thù, với sự hận thù. Verena với sự hận thù. Verena là với sự hận thù. Veranic là những sự hận thù. Veranic là những sự hận thù. Nói lại. Nát là không. Thí là thật vậy. Về ở trong bản Anh là như thế này. Hatred never sees the true hatred in this world. Trong thế gian này, căng thẳng không bao giờ làm lặng im thông qua sự sân hận, ngang qua sự sân hận. In this world là trong trên thế gian này, hatred là sự sân hận, never không bao giờ, sees là làm lặng im, rule ngang qua, hatred sự sân hận. Sân hận không bao giờ dập tắt sân hận. True love alone là chỉ duy nhất một mình, ngang qua love tình thương. They see chúng sẽ làm giảm, làm lặng im sự sân hận. This is an eternal law. Eternal law. This is an eternal law. Đây là định luật ngàn xưa, định luật đời đời, định luật vĩnh viễn, định luật bất diệt. Trong bản tiếng Anh này dựa theo cái bản của ngài
bạn mới đi ngày Canada dịch ra tiếng Anh. Dịch giả Phạm Khánh dựa bản Anh này dịch cho tiếng Việt như sau: trên thế gian này sân hận không bao giờ dập tắt sân hận, duy có tình thương hết diệt tâm sân, đó là định lực trường trụ. Bản chữ Hán được dịch như sau: bất khả quán dĩ ác, bất khả quán dĩ quán, chung dĩ đắc tu tức, hành nhẫn đắc tức quán, thử danh như lai pháp. Bất khả quán dĩ chỉ quán, chẳng trả quán bằng quán, không có lấy quán để mà báo quán, chung dĩ đắc tu tức, chọn sẽ được nghỉ ngơi, đắc tu tức là được nghỉ ngơi. Hành nhẫn đắc tức quán, nhẫn nại, hành trì nhẫn nại thì được dừng nghỉ cái báo thù. Ở đây dịch là nhẫn nại, trong đó là bản tiếng Bali là bằng cái tình thương, bằng cái sự không thù hận, bằng sự không thù hận. Và ở đây là nhẫn nại. Nó có sai biệt thế chưa? Thử danh như là pháp. Thử là đây là danh là gọi. Điều này, thử là điều này. Gọi là như là pháp như là. Xa nữa. Trong khi đó thì bản dịch đây là định lực trường cũ. Định lực ngày xưa không cần phải như lai pháp. Dầu Đức Phật có nói không nói thì đây cũng là định lực rồi. Dầu có Phật không có Phật thì đây vẫn là định lực, chứ không phải là chỉ có Như Lai, pháp Như Lai mới có, mà ở ngoài không có. Ở ngoài cũng vậy, nếu người nào để pháp báo quán thì không bao giờ tắt quán thù. Còn nếu lấy sự không báo thù để là dập tắt sự báo thù thì mới được. Đây là định lực ngày xưa, không cần phải có Phật không có Phật. Và cái định lực này không phải là của Như Lai, đây là định lực bình thường. Thử danh pháp Như Lai. Nên câu này có 4 câu mà 2 câu nó có sai biệt. Cho nếu như mình thấy các bạn chữ Hán mình để mình giải thích thì nó không đúng cái tinh thần của bản Bali, bản gốc. Cho nên thường nói là nếu như mình dùng cái bản dịch để mà giải thích mà bản dịch không có thẩm quyền để mà diễn giải Phật pháp thì nhiều khi mình chỉ giải sai. Cho nên cái yêu cầu của cái người thánh sư, pháp sư là nó đòi hỏi mình phải có trình độ Phật pháp về mọi phương diện, về lý thuyết, về thực hành, đúng không? Thì mới có thể giải thích đúng những lời dạy của Phật. Thế là như một cái người nào đó giỏi tiếng Hán vô cùng, nhưng mà dùng bản dịch này để giải thích bài kinh này thì nó đi mất 5% rồi. Cái sự cần thiết phải học cái ngôn ngữ Bali này để mình compare, mình so sánh, mình sánh coi là nó độ chính xác đến độ nào. Nếu không thì mình sẽ bị nói sai pháp. Ví dụ như nói cái câu gọi là hành nhẫn đắc tức quán, nết nhịn được dứt quán. Bản dịch của Á Nam Trần Tử Khải là nết nhịn được dứt quán. Nếu mình có nhịn nhục thì mình dứt được nó rồi. Thì trong tinh thần của Phật giáo cũng vậy. Nghĩa là nếu như cái người nào có sự nhịn nhục thì người đó không có thù. Nhưng ai chữa thắng mình nhịn nhục được thì mình không có thù. Còn có khi mình nhịn bằng cái khẩu, mình nhịn bằng cái thân, nhưng mình không nhịn được một cái tâm. Ví dụ như ai chửi mình nhịn mình chửi lại, mình muốn nói lại, và mình cũng đánh lại, nhưng cái tâm mình vẫn không nhịn được. Chứ có nhiều người thực hiện lắm, nhìn bên ngoài thì họ nó ít nói, làm thinh. Nhưng mình có câu gì? Niệm Nam Mô Bổn Một Bồ Đề Tập.
nam mô bụng bụng trong đó. Có khi người ta nói nặng nó nhẹ mình nhịn, mình nói lại, nhưng mà cái bụng mình là tròn do gông của mình không nói đây mình quan sát mình nói, thì lúc đó mình có thể tạo nghiệp lại, mình nhịn được cái khẩu, mình không tạo khẩu nghiệp và mình không đánh người ta lại, mình không tạo thân nghiệp, nhưng cái tăng ý nghiệp mình không có, ý nghiệp không có. Nhưng cái nhẫn này, nhẫn nghiệp này là nó ba, nhẫn cái bằng thân, nhẫn bằng khẩu, nhẫn bằng ý. Bây giờ nhẫn thế nào? Tôi nhẫn thân được, tôi nhẫn khẩu được, nhưng mà ý tôi không nhẫn thì tôi vẫn mất buồn được, tôi nhận quá độ được. Cho nên không chỉ tôi một cái thân, tôi một khẩu, một ý quan trọng. Cho nên mà nô công văn rồi ma nam ma nô tê sang nô gia, ý dẫn đầu các mắt, ý chuỗi trợ tác đúng không? Thấy chưa? Nên trở lại câu thứ nhất, ý quan trọng vô cùng. Bây giờ hành nhẫn tất tức quán, tức là hành trì nhẫn nại, thì đạt được cái chấm dứt cái sự quá thù, tức là nghĩ luôn á, tức là dừng nghĩ, đắc là được quá quá thù, được cái sự dừng nghĩ thì quá thù. Hành nhẫn tất tức quán, tức là hành trì nhẫn nại thì được cái sự chấm dứt, là mục đích mà chấm dứt cái sự quá thù. Nhưng mà tôi đặt câu hỏi ngược lại, nhưng tôi nhẫn cái khẩu, người ta chửi tôi không chửi lại, người ta đánh tôi không đánh lại, nhưng mà tâm tôi vẫn có cái sự bắn thù. Chứ không phải chỉ có cái tâm, cái khẩu và cái tâm. Cho nên có nhiều gì xoài giống như xoài ở ngoài nó chín mà trong sóc, ở ngoài chín trong sóc, ở ngoài đi đứng nói ăn nói coi dịu dàng dễ thương lắm, nhận được dữ lắm, nhưng mà trong có nhanh cái ý nghiệp á, quá thù nó còn trong tất nó mới ra, nhưng mà không phải là còn nói, nó thầm, cũng nói mà thầm, nhưng nói là thật. Bởi vì mình biết mình nói là mình sợ mình đi chê mà đi, chính sách mình cho mình không dám nói, nhưng mà cái tâm mình vẫn quan trọng quan trọng. Thì cái sự tu hành này nó chưa rốt ráo rồi, chưa nhổ tận gốc rễ, mình chỉ mới nhận cái khẩu, cái thân, mà cái tâm mình chưa nhận được. Có một lần câu hỏi và thật sự là thầy tiết độ thì theo chúng tôi, nó bật ngài là cái nhẫn nại trong sở, nhẫn nại trong sở nào trong 52 trong sở. Trong sở cho A Di Đà Bali có 52 tâm, chúc họ tưởng tư nhất thành mà người tác ý tầm tứ giải cần nghị dục chi yêu tàn đuổi không giật tham tập ý ngã mạng sanh tập tận nối hôn trầm thị đi và chi tính niệm tàn đuổi có năm sanh hành xã tịnh tâm tích tâm thường tâm thường tâm tính là tích tâm đến nửa những việc cách mạng duy trì trí tuệ. Thì tôi hỏi lần này chắc là mình tu nó hết nhẫn nại thì nó nằm trong cái tâm sở nào trong 52 tâm sở này, vì trong 52 tâm sở này con không thấy có tâm sở nhẫn nại. Thì ngài lịch sự thầy tiết độ thì chúng tôi trả lời là tâm sở vô sân, tâm sở vô sân, vô sân á đồ sát là vô sân, vô sân là không có sân hận. Tâm sở nhẫn nại là không sân hận. Rồi nếu người nào thực thành cái lòng từ bi, thế là tâm từ cho phải bi, từ với bi hai cái khác nhau, nó không phải là một, nó là hai. Từ là thương tất cả chúng sinh, mát mẻ với tất cả chúng sinh, nhưng mà bi thì chỉ thương cái chúng sinh nào đang đau khổ thôi. Từ bi hai cái khác nhau, nó bà con của nhau, nhưng nó nói mình đập, Tâm từ nó là như giờ mình trong chùa này ai mình cũng mát mẻ, ai cũng quan hệ, ai cũng thương yêu, nó thật là. Còn tâm bi thì cái người nào đau khổ mình mới thương.
Người nào có đau khổ thì cũng được, để nó là bình. Tôi hỏi quý vị chứ mình có tu được tâm từ nổi không? Tôi nổi không? Nổi lắm. Nếu tôi từ nổi thì trong chùa này, trong tỉnh xá này, tất cả những người trong tỉnh xá này mình đều phải thương hết. Có gì phải thương nổi không? Anh thấy cái người này dễ thương, người kia dễ ghét. Cái người nào mà tới họ làm phước cho mình, họ cũng vừa cho mình, họ giúp đỡ mình phước. Còn người nào lúc nào nó xấu mình ghét, không thích. Cái này không có tâm từ. Tâm từ là cái tâm mà mình mát mẻ, mình thương yêu cái người ghét mình và thương yêu luôn cái người ghét mình, chê mình. Thì một lần khác tôi mới hỏi thì chứ bạch ngài cái người tu tâm từ á, cái chi pháp tâm sở của nó là tâm sở nào? Ngài cũng nói tâm từ á, tâm sở của mà Á Đồ Sát là vô sân. Cái người mà không có sân á, người đó không từ. Cái người mà nhẫn nại thì người đó cũng là có cái vô sân. Nhưng mà nhẫn nại một thân khẩu á, chưa là nhẫn nại ý á, thì cái vô sân này chưa có. Thân hận nó có. Nhẫn đẹp cũng ám chỉ là nhẫn một cái tâm á, nhẫn một cái ý á. Nhẫn một cái thân khẩu á thì chưa rõ. Nên có nhiều thì chúng ta xác nhận cái khẩu, xác nhận kiềm chế cái thân, kiềm chế cái khẩu, nhưng cái ý chưa kiềm chế. Và muốn kiềm chế cái ý này có phương pháp không? Có kỹ thuật không? Chứ không phải muốn kiềm chế được đâu, nó có kỹ thuật. Và cái kỹ thuật mà hiệu quả nhất để kiềm chế được cái ý á, thân phận đó là chánh niệm. Chánh niệm tức là mình chú tâm theo dõi, quan sát đề mục hay là quan sát đối tượng của cái việc xứ thân thọ tâm pháp để mình an trú trong đối tượng đó, để mình thiết lập được cái chánh niệm. Và khi chánh niệm có mặt thì tâm từ sẽ có mặt. Chẳng hạn như khi mình chánh niệm trên hơi thở, mình chánh niệm trên cái vị trí nằm ngồi, theo dõi quan sát nó, thì hóa lưu xuất phát người nào mình thấy dễ thương. Cho nên những câu là đạo ta chỉ một con đường, tự làm thanh tịnh mà thương cuộc đời. Tức là khi mình cái làm mình thanh tịnh, có chánh niệm, thì cuộc đời này mình thấy dễ thương. Cuộc đời này tất cả là tất cả. Cuộc đời là tất cả. Kể cả người tốt, kể cả người xấu, kể cả người giàu, kể cả người nghèo, kể cả người trẻ, kể cả người già, đó là cuộc đời. Tự làm thanh tịnh mà thương cuộc đời. Chứ làm thanh tịnh thì cuộc đời này mình thấy cái đạo dễ thương. Cái này thì mình nói là công vua Việt Nam. Công vua tức là chào đó, ai học tiếng Pháp là công vua, công vua. Chào, hay là hello, morning, hay là good day. Thì mình chào Việt Nam, hello, hello Việt Nam, công vua Việt Nam. Thì mình chào Việt Nam, mình công vua tất cả, mình chào tất cả. Mà trong nước Việt Nam mình thì có đủ thành phần. Người tốt cũng có, người chưa tốt cũng có. Nhưng khi chào Việt Nam tức là chào tất cả, chứ không phải là mình chào người này, nó không chào người kia. Thì cái tâm của mình á, tâm chào nó cũng trọn vẹn. Tức là cái tình thương mình á, hay là cái lòng từ bi mình á, cái là tâm từ của mình á, gọi là cái sự không sân hận của mình nó không trọn vẹn. Nói này cho mình thấy cái chiều sâu của giáo pháp, của tâm lý. Đây khi mình nói chào Việt Nam, hoặc là chào tình sát tâm, thì cái tâm này thì có gì mình không? Có người đi tập thể dục cũng có người đi vào đây sắp xếp người ta cũng có người đi vào đây đi lấy xe người ta cũng có người vào đây tu cũng có.
trước cổng chùa ăn sáng thơm để tấm gương mình kịp. Cái người mà làm được cái sự không sân hận, tu được cái pháp không sân hận thì cái người này là tu được cái pháp tâm từ. Mà khi người này có tâm từ thì nó diệt tất cả các buồn, cần sự không thù hận. Mà muốn có tâm từ là có trách nhiệm. Đây là kỹ thuật. Sao tự nhiên có tâm từ được? Phải trách nhiệm. Hãy tâm từ chứ. Nguyện cho tất cả chúng sanh đừng có quan trái lẫn nhau. Hãy cho được sự yên vui. Nguyện mất tất cả người nào cũng nguyện. Nguyện đem công đức này hướng về khắp tất cả đệ tử và chúng sanh đều chọn thành Phật đạo. Tâm từ phải mát mẻ. Mình là kêu làm tốt rồi, mình chia cho người khác mình cho điều hết, không có phân biệt ai. Có một cái bà Phật tử bao nhiêu chùa mà cũng làm phước gì lắm, nhà người nào có mà. Thì anh như để cho nên là anh cũng gặp cái trường hợp gia đình đau khổ, rồi bà đi tới cửa chùa để có xin nói lại tràn đầy trong mé mắt ngàn trăm hương xin đổ hết về chùa. Thì ở vô chùa là phước lắm, nhiều trai tăng rất bát đủ thứ hết. Rồi các chư tăng trong chùa hướng dẫn cho bà nó bây giờ làm phước không phải hồi hướng. Rồi nó đọc, ta đọc ông ngồi theo, không nghe đọc, ông hồi hướng hết. Nó nguyện đem công đức này hướng về khắp tất cả đệ tử và chúng sanh đều trọn thành Phật đạo, từ con vợ bé đến chồng con ra, trừ ra. Nó bảo hồi hướng bà này, người nào cũng hồi hướng đó, chiều đó, không quan điểm, không biết. Nhưng có cái bà vợ bé con chồng đã và nó bảo không bao giờ hồi hướng. Cái này không phải tâm từ được, đúng không? Tâm từ thương tất cả. Cái người giúp mình cũng thương, mà cái người hại mình cũng thương. Hành cái pháp hữu hại, hành cái pháp như vô sân tức là không sân hận, không sân hận, mà không sân hận với tất cả mọi người, chứ không phải tôi chỉ không sân hận với 10 người, còn lại 2 người tôi còn sân hận, có được không? Thì bà này đã tu cái pháp mà không sân hận, nhưng mà không sân hận với tất cả mọi người, nhưng mà còn cái người mà vẫn còn sân hận, đó là cái người vợ bé trước chồng của bà. Nó là nguyện đem công đức này hướng về khắp tất cả đệ tử và chúng sanh đều trọn thành Phật đạo, từ con vợ bé khốn nạn của chồng con ra. Nó chết đầu chết phước rồi. Thì như vậy thì cái này tâm từ, nó không phải tâm vô sân, vẫn còn sân hận, vẫn còn sân hận. Cho nên là khi mình học Phật pháp mình hiểu cho hết tận cùng. Có những hiện tượng nó phản ánh đúng bản chất, nhưng mà có những hiện tượng phản ánh xuyên tạc bản chất. Hiện thức cô nhị á, có đàn vàng đạo mạo nghiêm trang này đó, nhưng giống như cái xoài ở ngoài nó chích mà tại sao? Và đi chùa nó làm tốt dữ lắm, cũng dữ lắm, rồi ngoài chín rồi, hay chín rồi đó. Nhưng mà trong tâm nó làm sao? Sống chút xíu vậy. Giống như cái củ khoai lang này, nguyên củ khoai lang lớn, ngon lành này, bị sống chút xíu rồi, là cũng mệt, đúng không? Tâm mình cũng vậy, tu từ nhỏ tới lớn, trong ngoài nước hại tu tinh tấn vậy, nhưng mà cũng có lúc mình thấy là cũng được trở. Thưa quý vị, tiếp theo tôi xin nói cái câu chuyện liên quan tới câu kinh này. Đức Phật thuyết câu kinh này khi ngài ngự tại chùa Kỳ Viên, vườn của ông Tóc Cô Lộc. Trong khi Đức Phật ngài thuyết câu kinh này thì ngài đang ở chùa Kỳ Viên, và trong cái dịp mà ngài đang thuyết pháp, ngài đề cập cái câu kinh này. Vị nào mới biết chùa Kỳ Viên thì xin dành tiền mà mốt đi hành hương độ rồi cái tour mà hành hương đó sẽ chở về đó thấy được chùa Kỳ Viên. Nhưng nó
để dành khoảng 2.000 đô tạm đi được, còn nếu như nào khá là 3.000 đô, nếu có thuốc đường thêm nữa thì 4.000 đô, nếu mà thoải mái thì 5.000 đô. Bây giờ gì cái ống nguyện xin cho con trong kiếp này được một lần đến thăm chùa Kỳ Viên nơi Đức Phật cách đây 25 thế kỷ. Ngài đã tiếp nhiều bài pháp giá trị. Đổ đầu gì mà để dành tiền mỗi ngày tiền như thế nào cũng nói chút đỉnh tiền bỏ luôn đến khi nào cái ống thành thì lấy ra đi. Không lẽ từ bây giờ đến khi trước khi chết bây giờ không có đủ tiền đi, nếu gì có cái tâm, đúng không? Có cái tâm thì sẽ đi được. Còn bây giờ có nhiều xài nhiều, có nhiều dùng nhiều thì tới khi muốn đi không có là bạn. Mà cái nghiệm thực tế bên này, khi mình đi tốn là khoảng 2.000 thì mình ráng mình dành cho khoảng 1.500, rồi mình làm ai cũng nói, ai không quen nói như để dành được cái muốn đi thăm Phật tích thành nước Ấn Độ mà sẽ dành được khoảng 1.300 rồi chứ 700. Tự nhiên cái người nó nghe懂không? Nó cho mình 100-200 nữa thì mình có gặp người khác nữa là nó dành được 1.500 rồi. Bây giờ mà vô ứng giờ sư muốn đi Ấn Độ mà chưa làm nào thì không ai cho đúng. Nó có lúa trồng một thấp, có lúa trồng một gạo, có thóc trồng một gạo, tức là mình có một cái nông sản tương đối thì cái người khác người ta có thể giúp mình được. Nhất là đi học, nó đi học mà nó mình phải dành được khoảng chi phí của hàng mặt khoảng 5.000 đô la thì bây giờ nó mình được 3.000 rồi, tự nhiên cái khác là thế nào có 2.000. Đây là cái điều chiến lược của các cộng sư. Thiếu tiền mà sẽ có tiền, thiếu tiền nhưng mà cuối cùng cũng có tiền cái đi. Thì quý vị không đi học thì đi hành hương cũng vậy. Chắc là làm sư thì dễ, dễ là dễ lòng. Có thể người ta giúp mình 3.000 đô, 5.000 đô nhưng mà giúp mình 100 đô, 50 đô chứ được. Chứ còn nếu mà nhiều quá thì mình đâu có giúp nổi. Nhưng mình phải có trước mình cũng có nội lực. Tôi thích cái câu nói nổi tiếng là gì? Anh phải tự cứu anh trước khi trời cứu anh. Đúng không? Anh phải tự cứu anh trước khi trời cứu anh. Rồi muốn như là mình đưa Ấn Độ để biết chùa Kỳ Viên mà mình thường nghe Pháp đề cập chùa Kỳ Viên cung cấp cô độc chùa Kỳ Viên như qua này, nhưng cuối cùng là không biết ngậm đầu nghi ngờ. Bây giờ mình đến đó mình thích đi có chùa Kỳ Viên ở Việt Nam có tiền, tôi chỉ cho chùa Kỳ Viên mà ở Việt Nam đến thăm. Đó là chùa Kỳ Viên của quận 3 của Phật giáo Nguyên Tỷ Nam Công ở 610 của Đình Chiểu, phường 3 quận 3 gần chợ Bà Cờ. Vì nào mà không có tiền thì chùa Kỳ Viên Ấn Độ thì đến chùa Kỳ Viên đó cũng là tạm. Gọi là một cái chùa Kỳ Viên ở quận Ngã Tư, quận Phú Nhuận cũng có chùa Kỳ Viên. Rồi ở mà Nha Trang cũng có chùa Kỳ Viên. Vì nào ở Nha Trang thì đây Nhật Hạ thì đó. Tại sao có chùa Kỳ Viên đó? Bởi vì có chùa Kỳ Viên kia thì nó mới đẻ ra chùa Kỳ Viên này, đúng không? Có tập hợp con vì có là con mẹ. Mình nhìn con mình thấy mẹ. Tôi có chùa Kỳ Viên bây giờ, tại sao có chùa Kỳ Viên này tự nhiên ở đâu mà nó ra cái chùa Kỳ Viên này? Thì bởi vì xưa bài này đặt, xưa bài này đặt tức là trước đây là có chùa Kỳ Viên trong thời Đức Phật, thì bây giờ trong cái đường truyền bá Pháp thì nó mới ra cái chùa Kỳ Viên này. Hồi xưa không có tăng đoàn, bây giờ làm sao có tăng đoàn nó không thắng. Nhìn cái hiện tại mà biết được quá khứ, nhìn cái hiện tại mà biết được truyền thống thì hiện tại, mà phải nhìn cái hiện tại mới biết được truyền thống. Hồi xưa chùa chiền đâu có làm bằng xi măng cốt sắt, làm bằng cái là rơm rạ rồi cây tre rồi gạch đất rồi kia, làm gì mà có xi
Thì Đức Phật ngài viết bài pháp này, bài kệ này tại chùa Vị Viên Đường Xá. Cũng có cụ đọc. Cụ đọc là tên tuổi nổi tiếng trong ngàn đại thí chủ của Đức Phật. Bài viết nào khi mà Đức Phật ngài viết ở tại chùa Vị Viên đều đề cập đến chùa Vị Viên là của ông Cốc rồi. Ở xưa có một công tử thiếu niên, khi cha mẹ qua đời, một tay cậu ta chăm lo phụng dưỡng cha mẹ, vừa phải đảm đang coi sóc mọi việc trong nhà, mà đủ khi cha mẹ qua đời thì bắt đầu một mình chăm sóc cái sự nghiệp của cha mẹ này. Bà mẹ thấy con lên chiếc mới tỏ rằng để má lo về gia pháp cho con. Má ơi, má đừng nói chuyện ấy, má còn sống đến ngày nào con nguyện ở vậy nuôi má đến ngày ấy cho đến trọn đời. Đừng la mất rồi còn mẹ. Người mẹ này muốn gả, muốn cưới vợ cho con, thì thấy con cực khổ quá. Có ngày một mình mà gánh vác luôn cả mọi việc ruộng nương nhà cửa, lòng mẹ ấy lấy không vui, để mẹ lo đôi bạn cho con. Thiếu niên từ chối nhiều phen, nhưng bà mẹ thúc giục dỗ dành mãi, nên cậu lòng tin nhận lời, nhận chịu lời dạy của mẹ. Rồi cuối cùng cậu thanh niên này cũng cưới được một cô vợ. Cô vợ này lại là bị cái gen di truyền là không có sanh nở được. Mặc dầu sống với chồng thời gian khá lâu nhưng mà không có sanh con. Thấy vậy là mẹ mới bảo con phải tìm thêm người vợ thứ hai để mà nối dỗ tông đường. Nhưng mà rồi người vợ thứ nhất ấy, nghe được tình hình như vậy mới nói với người vợ tới mẹ chồng mình là thôi để con đi kiếm vợ hai cho chồng của con. Vì cái người vợ lớn mà đi cưới vợ hai thì người vợ lớn có một cái quyền nhất định. Còn nếu để người mẹ đi cưới thì cái ảnh hưởng của người vợ lớn rất là ít. Rồi người vợ lớn này sẽ tìm được cái người vợ thứ hai của chồng của mình và làm lễ cưới lần thứ hai cho người chồng. Nhưng nội tâm cô người vợ lớn này nảy sinh ý nghĩ như sau: nếu con nhỏ này sinh con trai và con gái thì một mình nó sẽ nắm hết quyền hành trong gia đình. Ta phải mưu tính cách nào không cho nó sanh con mới được. Nếu sanh con thì chỉ được quý trọng. Cho nên là nếu không sanh con thì hai người làm nhau. Người vợ lớn có thế. Cái đứng hơn thì đó là người vợ cả. Cô này đã có định từ trước nên hàng ngày thường làm ra vẻ yêu thương người vợ hai, tự tay nấu cơm nấu cháo bưng đem cho cô vợ hai ăn. Khi được biết tin cô vợ hai có thai, cô vợ lớn bèn trộn lẫn thuốc phát hai vào nhập thực cho cô vợ bé, và kết quả là hai bị thương. Lần thứ hai, cô vợ bé này cũng mang thai và cũng tình trạng này cũng tiếp diễn như vậy. Và những người đó sớm hỏi thăm tại sao lâu rồi nó có mang thai, và cô vợ hai này nó kể lại tình hình như vậy cho những người làm sớm nghe, những bạn hàng xóm nghe. Thì những người bạn hàng xóm nói rằng là như vậy thì chị cô vợ cả ám hại rồi, làm sao em có mang thai, em đừng có báo tin cho cô vợ cả biết. Như vậy làm sao mà cô vợ hai cũng giấu, nhưng cái bụng nó ngày càng lớn nên là không giấu được. Cuối cùng cô vợ lên, vợ cả cũng biết trách tại sao em mang thai này, báo chị để chị cho thuốc bổ, uống tận bổ này kia để bảo vệ giữ cái thai. Rồi cuối cùng lần lượt qua lại thì cô vợ lớn cô cũng trộn thuốc nhỏ thức ăn cho cô vợ hai, tìm cách trộn gặp
hai chết mà cô vợ hai này chết luôn. Mà trước khi chết thì cô vợ hai này cô nói rằng mày ăn của tao đó, mày ăn, mày giết con tao, mày giết con tao, một tay mày sát hại ba đứa con của tao, bây giờ tới tao cũng chết trong tay mày. Tao mười thề chết rồi tao sẽ đầu thai làm nữ để xoa ăn thịt mày, ăn thịt mấy đứa con của mày để mà rửa hận. Căng thẳng mà lên điểm rồi, nên là có lời thề. Cái dứt lời thề cô này cắt thở luôn, nó cắt thở trong cái lời thề, trong sự sân hận. Cho nên không sẽ làm người, sẽ làm lương thiện. Đây là cộng thử nghiệm. Mà cộng thử nghiệm của người này lại là tâm sân hận. Cho nên nếu trường hợp mà chúng ta sống trong đời sống hàng ngày thế nào đó, biết sao mà trong giờ phút lâm chung mà chúng ta để cho tâm sân hận tấn nảy, hoặc là tâm nói chung là tâm bất thiện, tâm tham sân si mà nó khởi lên trong giờ phút lâm chung, thì đó là cái điều buồn nhất trong đời tu hành chúng ta. Bạn thử nghiệm luôn, giống như một đàn bò trong một cái chuồng bò lớn, mà con bò nào ở gần cái cửa, khi mở cửa ra thì con bò đó ra trước. Mình tạo một loạt nhiều nghiệp thiện rất là nhiều, nhưng mà trong giờ phút lâm chung mình tạo nghiệp bất thiện, thì nghiệp bất thiện này nó sẽ ưu tiên một, nó được đặt trước. Trong đàn bò mạnh khỏe, nhưng mà có một con bò yếu nằm ở gần cửa thì khi mở cửa ra, con bò yếu nó ra trước, chứ không phải mấy con bò mạnh được ra trước. Cho nên một chồng mình tu hành hàng ngày phải tinh tấn vậy. Nhưng cái điều chúng tôi nhắc là trong giờ phút lâm chung phải làm sao để cho cái nghiệp tránh nó xuất hiện trong giờ phút lâm chung. Ở các sĩ Phật giáo như là Thái Lan, Lào, Campuchia, cái Việt, thì trong nhà nếu có người thân nhân bệnh thì người gia chủ, người con cháu, người thân thường xuyên thỉnh chư tăng đến để bác cúng dường, chư tăng đến đọc kinh, cầu an, chúc phúc. Đọc kinh đây không có nghĩa là cho cái người nó sống, mà đọc kinh ở đây hoặc làm phước ở đây để giúp cho cái người đó được có nhiều thiện nghiệp, được có nhiều việc lành trong giờ của lòng chung, để nó ưu tiên họ là nó được trong trước. Thì nhớ, nếu gì có người thân mà trong gia đình bệnh thì phải làm sao tỉnh các sư thầy đến để mà làm thuốc cúng dường. Có nhiều khi quý vị biết là cái người bệnh rồi họ cũng cầm tay nổi, họ cầm tay nổi, họ cầm cái gì đó không nổi, nhưng theo cái niềm tin về tổng tư nghiệp này thì khi chúng tôi đến đọc kinh thì cái người bệnh đó làm sao để cái người bệnh đó có thể cầm một cái vật cúng dường đưa tận tay cho các vị nhà sư, để thay cái lòng bố thí cúng dường, để nhờ cái thuốc này mà nếu nó có tắc thở có chết hoặc là ngày hôm sau hoặc ngày sau có chết thì cái người này đã tạo được một cái thiện niệm. Thì trong giờ phút lâm chung, cái cô vợ hai này cô đã có một cái lời nguyền quan trọng. Dứt lời nguyền thì cô tắt thở luôn và tái sanh làm con mèo trong nhà. Làm con mèo. Lúc bây giờ cô vợ cả biết được chuyện mới mang cô vợ cả này, người chồng mang đi đánh đập. Rồi sau khi bị đánh lại thì cô vợ cả có bệnh nặng luôn. Rồi sau đó cô chết. Và khi cô này chết thì cô sẽ làm con gà. Cô vợ hai sẽ làm con mèo, cô vợ một và cả sẽ làm con gà. Con gà đẻ đến nào thì con mèo ăn cái đó. Cuối cùng ăn luôn
là người có lỗi. Nghĩ vậy. Tao là người có lỗi. Tại sao mày đến được kiếm chuyện với tao? Mày hại tao, ăn con tao, ăn uống tao. Tao thề, đời sao ăn lại mày. Nó là người có lỗi. Mà thật sự, trong kiếp này, con gà là người có lỗi. Nhưng mà tiền thân con gà này là có lỗi. Cho nên nếu mình ăn chúng đó có ai tự người ta chửi mình có lỗi, đâu có làm chuyện gì, đâu có can thiệp chuyện gì khác, mình đâu có xíu chuyện ai đâu, mà tự nhiên mình đứng đây có người ta bị gì với mình, ta biết cái này mình có lỗi, nó cái chuyện trong cái đức mình có bị gì, cho nên mình phải quan nghĩ trả quả, nó nhẫn nại có trí tuệ hiểu biết như vậy đó, thì cái việc nhẫn nại tích cực nhẫn nại, còn nhẫn nại mà không có trí tuệ không hiểu biết như vậy đó, thì nhẫn nại tiêu cực, nhịn không nhịn đi, nó có chửi mắng mình là mình nhịn đi, nó đánh mình nhịn đi, còn bây giờ mình hiểu rồi, tại sao đánh mình tại kiếp trước mình có con gái, kiếp trước mình có tạo điều đi, kiếp này mặc dù mình không làm hại họ, mình không ăn gái cho họ, nhưng mình bị cái quả của tiền kiếp, mình chấp nhận. Tôi nói câu là chấp nhận thương đau, đừng nói tại sao, chấp nhận thương đau, đừng nói tại sao. Nói tại sao là mình cứ hiểu con gà nó tại sao mình giết tao, tao đâu quan trọng với mày, nhưng mà không, kiếp trước anh đã giết tôi rồi, anh ăn con tôi rồi, anh đã giết con tôi rồi, anh giết tôi rồi, cái này không phải là không. Cho nên xét về phương diện thì có nhân quả, nếu mình xét một kiếp thì có những lần, mà nó xét nhiều kiếp, nhiều kiếp, nhiều đời nhiều kiếp trước thì nó hiểu được. Thế rồi con gà mái chết, đầu thai làm con beo, con mèo chết, đầu thai làm con nai, con gà mái chết, đầu thai làm con beo, nó thề không? Tại nó quan cá nên thành con beo. Và con mèo chết sanh làm con nai, con nai sanh con 3 lần thì con beo cái tìm để con cả 3 lần. Và lần thứ tư cũng bị chết rồi. Cái khi chết thì con nai thề mày ăn thịt con tao 3 lần, bây giờ mày còn sắp ăn thịt tao nữa, tao thề biết sao ăn thịt cả mày và cả con của mày mới hại dạ tao. Con nai này nó vô tội, nó có tội. Tại sao con beo này nó ăn cái con nai khác mà nó ăn con nai này, đúng không? Rồi con nai cái chết quá thân làm lửa giả soát, cái lời nguyền rủa. Lời nguyền rủa là gì? Là cái cô được ở nai hay là đời sau sẽ làm giả soát ăn thịt con, ăn thịt cái cô lớn. Nên là con nai cái chết quá thân làm nữ giả xoa, còn con beo cái chết đầu thai làm con gái một gia đình đủ dạ giàu có ở bên tầng thập thiên, tầng tháp bệ. Thì thế này có một điểm nữa mình nghĩ nha, 2 cô vợ nữ khi chết nên làm con gà cũng gà mái, con mèo cũng là cái, rồi sau đó chết ta làm con nai cũng là cái, mà con beo cũng được. Nhưng một cái người mà sanh làm người nữ sẽ là người nam rất khó, hoặc là người nam sẽ là người nam cũng khó, mà người nữ sẽ làm người nữ dễ, người nam sẽ làm người nữ dễ. Kiếp này mình là người nam, nhưng kiếp sau mình là người nam không đắc. Nếu sự luyến ái mình nó nặng, nếu cái sự là tình cảm mình nó nhiều thì không chắc là phải là người nam. Cho nên có một cái trong một câu hỏi có một chuyện nó cũng hay, vấn đề nam nữ bình quyền á, nam nữ bình quyền thì tất cả người nữ đều bảo vệ cái quyền của người nữ hết,
đa số người nam thì tùy duyên, không biết tùy duyên không biết, ủng hộ không mà không ủng hộ cũng không dám. Thì nếu không ủng hộ thì nó để mình có việc nam nữ sao? Thì cũng không dám, mà ủng hộ thì chắc là lẽ mình cũng không ủng hộ lắm. Trong cái phần là nam nữ bình quyền. Thì có ông giả nói là ông giả trong cái cuộc hội thảo nói mình nó bảo vệ nữ quyền, nam nữ bình quyền. Bởi vì lỡ đi sang là người nữ, ở người nam cũng nói vậy, nhiều đó, ở người nam cũng nói vậy, mình không có bảo vệ cái quyền bình đẳng của nam nữ. Cái này mình là người nam, thì cái này mình cũng cần bảo vệ cái quyền của nữ, mình có quyền sẵn rồi. Nên cái người nữ ta cần bảo vệ cái quyền của người nữ. Nhưng mà nếu mình là người nam mình không bảo vệ cái quyền cho người nữ, lỡ đi sang là người nữ rồi. Nên bây giờ mình bảo vệ trước đi, để cái sau lỡ sẽ là người nữ mình cũng có cái quyền rồi. Cái gì đó không? Nó vui đó, nó vui, nó gọi thắm. Cô gái lớn lên được gả về làm dâu trong một gia đình ở tận cổng làng. Đến khi thuyết phục sanh đứa con đầu lòng, Dạ Xoa cái miệng đến hóa hình giống như người bạn chí thân của người thuyết phụ, giả vờ thuyết phụ, giả vờ hỏi thăm người nhà thuyết phụ, vân vân. Rồi Dạ Xoa vô buồn, giả vờ ẩm đứa bé hài nhi sơ sinh, ăn thịt bị mất. Rồi nó được quyền quý quá, giả là người bạn thân của cô này. Xong rồi hỏi người nhà chỉ ở đó vô buồn đó, bộ ẩm đứa bé nâng rồi cuối cùng ăn luôn bị mất. Hai lần như vậy. Lần thứ ba thì cái người thuyết phụ này là cái rồi cho nên là giấu và nói người chồng về quê sanh không sanh ở đây nữa. Trong dịp này Dạ Xoa cũng đi công việc 4 tháng, là trong kinh cái giải thì nói là đi gánh nước cho một cái tổ chức Dạ Xoa các nhà lớn. Thì sau 4 tháng thì cái về thì biết là cô gái này đã sanh rồi, và cũng trùng hợp là lúc bấy giờ cô gái có người chồng trên đường về lại nhà ở thành Sáu Lệ, tức là rời khỏi thành Sáu Lệ, rời khỏi khu vực gần Chùa Thị Viên mà để đi về. Thì đến đường đi về quê sinh ở thì đi trở lại trên đường đi đến về thành Sáu Lệ. Thì khi mà đến đường đi thì Dạ Xoa cũng hết công việc rồi, hết công việc bổ phận rồi, đến đường hỏi thăm mình biết là cô gái này vậy. Thưa quý vị, lúc bây giờ hai vợ chồng ở đây trên đường đi hay đi nhau là xuống cái hồ tắm, rồi chồng đi xuống tắm, người vợ xuống tắm, rồi chồng xuống tắm, hay khi ẩm đứa con, rồi khi cái người vợ lên ẩm đứa con thì xuống tắm và Dạ Xoa xuất hiện. Rồi Dạ Xoa xuất hiện thì bắt đầu là lúc bây giờ thì cái hồ này gần bị giếng thì cô vợ này cũng chạy mạnh đi, hắn còn một cái điện mà Đức Phật đang thuyết pháp, có đặt đứa bé trước mặt Đức Phật của nó con xin cúng dường đứa bé là cho ngài, xin ngài quan hệ từ bi tiếp nhận đứa bé và cứu sống cho nó. Lúc bây giờ Dạ Xoa đi vào đấy cũng cần nghe tới trong chùa thì ngang cái đó thì tuyên viên chậm lại trong chùa, tuyên viên mà đang ở hộ trì chùa thì viên đó thì chậm Dạ Xoa lại. Thì Đức Phật mới bảo người cho ra ngoài để mà mời Dạ Xoa. Cô gái cũng sợ đó, thì sợ nó vô mặt thằng anh, nhưng mà không sao, mình có Đức Phật ở đó thì Dạ Xoa không dám. Đức Phật bảo ngài anh ra ngoài gọi Dạ Xoa vào. Khi nữ Dạ Xoa vào đến nơi đứng trước Đức Bổn Sư, ngài nghĩ cách rằng tại sao ngươi làm như vậy? Nếu các ngươi không có duyên lành được diện kiến một vị Phật như ta, thì các ngươi còn vượt qua trái với nhau mãi mãi cho đến hết một kiếp của quả địa cầu này. Không phải 3 kiếp 4 kiếp rồi, mà một đại kiếp, nó hai cái toán là đại kiếp. Một quả địa cầu là một đại kiếp. Trong quả địa cầu này á, thì thưa quý vị có 5 vị Phật xuất hiện là Cù Lục Tôn, Câu Na Hàm Mâu Ni, Ca Sa Bá, Thích Ca Mâu Ni Phật và Đức Phật Di Lặc. Trong quả địa cầu này nó thành
thì đã qua 4 vị Phật có phước rồi. Đức Phật là 3 vị Phật có phước, còn vị Phật hiện tại Đức Phật Thích Ca Mâu Ni hiện tại nhập vị rồi, nhưng giáo pháp thì vẫn còn, tăng già này vẫn còn. Rồi sau này thì hết thời giáo pháp Đức Phật thì tới thời giáo pháp, tới thời Đức Phật Di Lặc. Thì hết thời Đức Phật Di Lặc thì quả địa cầu cháy không còn. Khi tôi đọc cái đoạn mà quả địa cầu cháy, đọc cái đoạn kinh này tôi nghi chắc là không có đâu, cháy nghĩ cũng vậy nó không cháy. Nhưng bây giờ đây hiểu nhận kinh các nơi đều các cái trước tôi qua trên TV thấy là các cái gọi là cái băng của cái chiếc nóng bắt đầu nó không hết. Rồi bây giờ thấy là cái khí hậu nóng càng ngày càng nóng, mà đến khi nóng mà đến cái 20.000 độ đó, 30.000 độ C là cháy. Thì khi tôi đọc cái đoạn này thì tôi nghi ngờ, đọc đoạn kinh này, đọc cái đoạn kinh này nghi ngờ. Nhưng mà năm 1980 á, lúc tôi đọc cái đoạn kinh này trước năm 80, tôi nghi ngờ, nhưng mà sau đó năm 1980 thì có cái tờ báo Sinh khoa học phổ thông á, có viết một cái bài nghiên cứu về cái nhiệt độ quả địa cầu. Thì nói là sau này quả địa cầu này nóng lên bao nhiêu ngàn độ, nóng lên bao nhiêu độ, nóng bao nhiêu độ nó thành cháy, cái làm sao mà nổi. Mình bây giờ khoảng 100 độ C là cháy đó, 200, 300, 1.000, 2.000, 3.000, bao nhiêu ngàn độ C đó làm sao mà không cháy. Ở độ khoảng 50 độ C là chết, bắt đầu từ có người chết rồi. Cái thời gian tôi ở đó tôi đi 48 độ C, 49 độ C, 12 giờ đêm mà giống như 12 giờ trưa. Thì sau đời Đức Phật Di Lặc thì phải cầu cháy. Đến thời Đức Phật Thích Ca này, đến thời thì mạt Pháp, mạt là cái ngọn, Pháp là tức là cái cây mà tới cái ngọn là hết rồi, không còn. Thì thưa quý vị, lúc bây giờ người ta chém giết nhau, người ta chém giết nhau. Nhìn thấy cái cảnh tượng mà thời kỳ quân của Syria đó, giết nhau mà không biết mà giết mà nghĩa là không có một chút từ tâm gì hết. Thấy là chém giết hay chém giết, gọi là nạn diệt chủng mình hết. Tức là sau đó thì người ta không giữ giới, người ta gặp nhau chém giết nhau, ăn với căn bản nhất là giết người. Người ta thấy lại xem như là trộm cắp, thì thấy giờ trộm cắp ở nhà thờ cũng có, ở nhà chùa cũng có, ở xã hội cũng có, ở nhà dân cũng có, chỗ nào có. Nhìn mặt khác từ từ rồi người ta mới tuổi họ giảm xuống còn khoảng 10 tuổi rồi kìa. Một con người á chỉ leo lên được cái ớt thôi. Trong kinh là tôi học của đó là cái bộ kinh 100 bằng xa chắc tâm. Lúc đó chỉ còn một người cao thấp lắm, cái ớt này chắc mất cũng cao hơn, nó phải là mỏi. Ở đây nhà kiển là gì giống như trong kinh nói là một người chỉ leo cái ớt, rồi 10 tuổi là chết, 5 tuổi là có gia đình. Giờ mình thấy có 12, 3 tuổi mà có 12 á, đâu có tưởng tượng nổi. Bây giờ là 12, 9 tuổi, tôi bảo 9 tuổi rồi, 9 tuổi, 5 tuổi cũng cần nữa. Đó. Có một tờ báo của công an hồi xưa, công an thành phố Hồ Chí Minh á, hồi xưa là có anh và 9 tuổi rồi. Nó không lầm chính xác không, nhưng mà có cái tin đó, tên tờ báo nào cũng rất kỹ. Rồi sau đó thì nó thấy không, họ giảm đi rồi con người chết rất nhiều quá, rồi là người ta mới tu, có nhiều vị lúc núi tu, tuổi họ tăng lên đến 84.000 tuổi. Thì lúc đó Đức Phật Di Lặc ra đời 84.000. Trong thời Đức Phật Di Lặc thì tuổi họ lớn dữ lắm, và có cây như ý, giống cây xe lam vậy nè, chẳng hạn vậy. Tưởng tượng những cây xe lam, người ta nói là cho mâm cơm
tự nhiên có một cơn xuất hiện. Cho vài 50-30 triệu đi shopping coi, tự nhiên có tiền trời xuất hiện. Cái giấy ở đâu tức là cái giấy nó mọc là cho cái phước của cái thời chúng sanh thời bị rồi. Vì biết mà cái gì là các nước mà phương Tây người ta giàu có cái độ đồ ăn sản xuất ra, cái đây là cái vị nó đổ. Ở đây mình có nhiều kia là mình có người nghèo khổ đi tầm từ chắc thì đi vào trong tiệm ăn này kia, rồi là ăn hủ tiếu xong rồi là lấy nước mà hút, không có nữa. Trong khi đó là chúng tôi được biết là báo chí mà đăng tải thông tin truyền thông có những nước mà sản xuất nó nhiều quá không bán được, bán kịp, tuôn nó quá, cái cầu nó hạn chế, cho nên người ta phải đi được đổ nước biển. Bởi vì nếu mà người ta không đổ nước biển ta tắt thành giá rẻ thì nó phá giá, mà phá giá thì nó lại làm cho cái công ty một xí nghiệp đó nó lại trở lại nước. Cái phước của thời kỳ bị làm lớn lắm, ai cũng gì được có cái như ý mà, như ý nguyện mà. Giả sử như bây giờ mình có cái câu mà chúc mừng năm mới là có câu giả sử như ý á, tức là mọi việc mình như ý mình. Cái này thì lúc đó tôi nói bây giờ tôi cần cái bài tới nó còn giảm thá, rồi thì đến cái ý mình nói câu đó là tự nhiên có cái bài riêng nữa. Mong quý vị làm việc sao có hợp với Phật Di Lặc đó để hưởng chút xíu rồi nó tất cả quả căn. Đến đời này rồi mình được cái phước như ý vậy rồi cuối cùng mình nghe nhận pháp rồi mình tất cả. Quý vị nào muốn nghiên cứu cái tài liệu này thì đọc cái biển và trách giác tâm của tháp quan sát. Cái đây cái ngày mà là mua trên cái gì ở trường của Vinh gần đây có mượn gì cô đồ học nó là xe mê đó. Đúng rồi, cái tác phẩm này nó năm phương phẩm thì ngày nào phải cái tắm. Lúc tôi đi tu rồi, đọc mê nó thích lắm, nó nhỏ nữa. Nghe cái câu chuyện đó mình thích. Giờ là càng lớn thì càng không biết, đọc lại càng không biết. Vì đã còn xíu nữa. Cho nên cái câu nói nếu như không có Như Lai thì cái sự quan trái này kéo dài cả một đại kiếp. Cho nên cái sự ra đời cái câu này làm cho người mù sáng, người điên, người bệnh được hết, làm cho gọi là chuyển mê khai ngộ đi của đất trời, bỏ đi cái quan trái báo thù mà thành tựu được cái sự an lạc. Nếu như mà không có Như Lai để giải thích cái tiền kiếp của các ngươi thì các tôi không hiểu cái đổ đất quá đất. Mà khi Như Lai đã nói rồi thì các người nói đến ai? Phải tự có đất mình không? Ví dụ là chùa tôi có hai vị sư mà có sức với nhau mà lên mà đơn cho tôi sửa là tôi sửa quề. Tôi sửa quề. Tại vì kiếp này ông này có lỗi đối với ông này, nhưng kiếp trước ông chưa có lỗi với ông này. Thế nên mình muốn sửa phải làm tòa án mình liên tiếp vậy. Từ kiếp trước đến kiếp này được, nó sửa được. Mà làm sao làm nổi? Kiếp trước nữa. Kiếp trước nữa thì thôi khỏi xử nó khỏe. Thế quý vị nằm trì hoặc là lãnh đạo phải hiểu được Phật pháp thì có giải quyết được và giải quyết theo cái cách của Đức Phật giải quyết, chứ không phải giải quyết cái quyền lực của mình. Nhớ không phải lấy cách chủ trì để giải quyết mà lấy cái cách là gọi là chủ trì theo cái chánh pháp. Chủ Như Lai Tạng Tỳ Như Lai Pháp, đúng không? Thì những đọc câu đó là mình nghe nữa. Chủ gì? Tỳ Như Lai Tạng, chủ gì? Chủ Pháp Dương Gia. Chủ Pháp Dương Gia. Chủ Pháp Dương Gia, Tỳ Như Lai Tạng. Chủ Pháp Dương Gia, Tỳ Như Lai Tạng. Cái này là cái quyền lực để mình xử người này xử người kia. Mà chủ trì là chủ pháp vương gia trì Tạng, tức là trì
dùng cái câu mà nói dùng câu này để mình trị, chứ không phải mình trị được đấy. Ai không làm có cái tính của tôi. Mình suy nghĩ vậy, mình dùng cái quyền lực và cái pháp thế gian để mình xử, mà mình không dùng cách pháp để xử. Có nhiều khi tôi nói, có nhiều chị họ tập lên, tôi nói thì tôi nói, không sai thì chịu. Dùng cái quyền lực thế gian bình thường để mình ứng dụng thì nó không đúng pháp. Vì Đức Phật hai người không xử người nào, xử dạ so từng người, hay là xử cô gái gì hậu kiếp, không có gì. Xử cô gái gì hậu có đứa con sinh, ba đứa con đó, xử một cô gái rất hiền hậu dễ thương, ẵm một đứa bé chạy đi chùa, quá dễ thương. Mà dạ so này nó quá dễ ghét, tại vì ăn từng người, đúng không? Nhưng mà xử cho con thắng hay là xử cô gái thắng? Nếu vậy là tòa án, thì vì xử ai thắng? Mình nghĩ đi. Nhưng mà hiện thân của cái cô gái hiền hậu dễ thương này, đó là một bà vợ cả ác độc, mưu mô, hãm hại, đúng không? Thì muốn xử cô gái dễ thương này phải tìm cái phục vụ để mình xử. Và muốn xử giả soát này thì phải truy tìm cái cô này, cô là cô gái hiền lành dễ thương được đến được cái bà vợ cả đến 5 điểm trước của về trải thảm đỏ đó của về làm vợ bé của chồng tốt, rồi cuối cùng lập tâm hãm hại cô. Thì cái giả so này đó là hiện nguyên mình là một cô gái gì, còn cái cô gái dễ thương là hiện nguyên mình là một bà vợ lớn ác độc. Vậy thì cái gì xử lại? Xử người nào? Bây giờ đang xin cái độ nhau, thậm chí là nó tính độ cái này. Ví dụ như sửa nào, ông nào được nào không? Tốt nhất là bắt cả hai lên bị dỗ thôi, bị ruột hết. Nhưng mà lúc của cô ông ai cũng không chịu, ông nói con đúng, con không sai. Ông kia nói con đúng, con không sai. Học cái gì trụ trì, trong cái khóa huấn luyện trụ trì không chỉ đơn giản là huấn luyện về mặt tổ chức, về hành chánh, về kỹ năng quản lý, mà còn huấn luyện về mặt pháp. Chứ thường các khóa trụ trì người ta chỉ huấn luyện về mặt kỹ năng trụ trì mà, tức là phải làm sao cho tốt để mà thu phục cái trung tâm, để mà tích lũy được tính đồng một cái khác, mà không có bồi dưỡng được kiến thức nào càng sâu sắc càng nhiều, để cho cái gì đó dùng trí tuệ để mà làm việc, chứ không phải dùng cái quyền lực thế gian để làm việc. Cho nên khi mà Đức Phật này nói vậy, tại sao các ngươi lấy hận rửa hận, lấy oán không oán? Hận thù chỉ có thể dập tắt bằng từ bi, chứ không phải bằng hận thù được. Nói rồi, Đức Bổn Sư đọc bài kệ trên. Khi mà Đức Phật này nói cái đó mình đọc cái kệ này, và đọc cái kệ này trong cái hoàn cảnh Phật đang ở Tùy Viên, và cô gái hiền hậu dễ thương trong kiếp này là người đã ẵm một đứa con đến để ẵm, và cái người chạy ra ăn được cái con đó là nữ Dạ Xoa. Và Đức Phật giải thích gì? Bài kệ mà giúp nữ Dạ Xoa chứng quả tu là tính chúng câu hỏi nơi ấy cũng đều hưởng được sự lợi ích. Tức là ngài thuyết pháp cho nhiều người. Rồi Đức Phật bảo thiếu phụ, con hãy đưa đứa đẻ cho nữ Dạ Xoa. Bạch ngài con giáo, chớ nên sợ vô lý, không can gì đâu. Thiếu phụ bạo gan đưa con mình qua tay nữ Dạ Xoa. Nữ Dạ Xoa tiếp ẩm đứa bé vào lòng, không thích nương điệu, rồi ta trả lại cho người mẹ, rồi bắt tóc ấm ức. Đức Bổn Sư liền hỏi, sao con tóc? Bạch ngài, trước khi con dùng đủ thuốc này thuốc nọ để nuôi mạng sống mà còn nói lên xuống, không được con làm, bây giờ con sống bằng cách nào? Người trở nên quá lâu. Sau khi an ủi Dạ Xoa, Đức Bổn Sư bảo thiếu phụ rằng, con hãy đem Dạ Xoa về nhà, cho nó ở chung cấp dưỡng cao lương địa vị cho nó. Thiếu phụ
đây bất tiện, vân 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 vân. Rồi dạ xoa sinh ra ở đầu làng. Mỗi ngày thì cô gái này cũng mang thức ăn ra mà đầu làng để đưa đi dạ xoa. Dạ xoa này có một cái hiểu biết đặc biệt là biết được mùa nào là mùa mưa lụt lội, mùa nào là bị hạn hán, vân vân. Thì thách cho cô gái biết năm nay là năm hạn hán, cô phải trồng lúa chứ thấp. Năm nay là năm lũ lụt, nếu cô trồng lúa thấp thì nước ngập mất hết, cô trồng lên cao, vâng. Thì nếu dạy so hướng dẫn như vậy, cho nên cô gái này cũng làm đúng mùa. Còn những người dân khác nó làm, ví dụ như mùa này lũ lụt mà cũng làm ở dưới thì mất hết trong cày. Tới mùa hạn hán mà người ta lên đầu cao lên, ta gieo trồng thì cũng tăng cày được. Thì người dân nó thắc mắc hỏi tại sao là cô này cũng biết trước hay là cô có cái lớn gì hay là cô có cái phước gì mà đổ được vậy mà quả đường đâu bị thất mùa. Thì mới kể là có một cái gì nữa là xoa đang ở đầu làng, mỗi ngày chúng tôi đem thức ăn ra để cúng dường và cái gì đó cũng có cũng biết, vâng. Thì những người đó xin thì dạ xoa giúp cả cái làng đó đều cúng dường dạ xoa. Khi ấy tất cả con dân trong thành tranh nhau mang lễ vật đến cúng dường dạ xoa. Từ đó về sau, nữ dạ xoa làm bà thầy hướng dẫn nông nghiệp cho mọi người, được cúng dường lợi lộc dồi dào và quy tụ đông người. Sau đó bà ta lập ra 8 thứ thực phẩm do người có thâm nhân tú, và cái lễ này vẫn còn giữ gìn đến ngày nay. Giờ có cái lễ là 8 thực phẩm mà tôi thấy ở bên Thái Lan nó có làm cái thực phẩm giữa để về nhà để qua sau đó mình thấy sao? Cho nên cũng có những người mà có cái người cút mày cút mặt nhất thì nói được, nhưng như thế này trong số các sư ta đây có những vị mà được có cái giống người âm nhất nói được, khi nhìn cái người đó biết cái người đó sẽ gặp tai nạn, hay là cái người đó sẽ gặp may mắn, đúng không? Cái người đó mà phán câu đó sẽ mà thấm đúc cho mọi người nghe. Cái này không phải là chánh pháp, nhưng mà nó có trong cuộc đời, có trong cuộc đời này. Cho nên nhiều thầy chỉ cần nhìn nó biết cái người đó là có thể làm ăn được, trong năm nay có thể làm ăn được hoặc là không làm ăn được. Cho nên là tốt lại cái phần nữa là phát triển kinh doanh để làm sao. Còn năm nay là làm tốt rồi phát triển là được lợi lộc. Thì trong năm nay rất tốt. Mùa này là trồng được, nhưng mùa này mùa kia là không được. Cho nên qua cái câu chuyện trong cái này chúng ta phải đoán được cái hiện tại là của họ. Có những vị sư thầy mà đã có thể có khả năng do trước đây họ có gieo duyên gì với những người âm hoặc là những người gọi là cút mày cút mặt, gọi là quý nhân, gọi là quý nhân mùa hội, thì cái quý nhân đó họ sẽ giúp cho những người ở nghĩa rằng là tại tôi nhận cái ăn của anh cũng dựa thôi, ảnh hưởng với thôi thì tôi sẽ giúp cho anh báo lại biết rằng là như vậy. Thì trường hợp này cũng có hay không, chưa có này cũng có, là những cái có biết. Tôi thấy cái chuyện sư thầy nào mà có khả năng này thì cái tài lộc nó nhiều, ho là cạn tiền. Mình ở đây mình gọi là khát cái con ho ra mắt, khát cái con ho ra mắt. Còn những cái thầy nào sư nào có được cái duyên đó thì ho ra cạn tiền, chắc chắn
trong cuộc sống xã hội, trong đời thường có. Cho nên có những cái mình tin thì tin nhân quả, tin nghiệp báo, tin tội phước, tin việc lối, không bỏ được. Nhưng có những cái mình mới tin từ các bạn nữ gia xóa này, mình mới tin, phải nói là đúng. Mà giúp cái người các bạn có ơn nghĩa, có cái duyên điều kiếp nữa. Ở trên chùa tôi là có một sư ở cái góc cái chùa mà nó xét đánh gì đó, rầm nguyên một cái tràm bao vàng bự nha, tôi đánh gì bự, xét đánh mình chết rồi, nên bự, ta ôm người ôm. Thì những chúng sinh ở cái làng đó xét chạy vô nó ở trong cái nhà lớp học luôn. Mà cái nhà lớp học đó thì là nó có cái phòng, trong cái phòng nó có một sư nữa. Mà trước đó là sư nào cũng có điều đó luôn, gọi là nó bình thường, nó giống như một sư bình thường luôn. Sao cái cảnh đó nó cái gì người ta nghe? Mà mình đu thì nói là nghe, mà ông sư hót rồi nói là nghe. Cho nên là nó có cái hàng phi nhân hay là hàng đối nhân, hoặc là những người phúc là lúc mặt họ có duyên với người đó, họ sẽ theo người đó hộ được. Và ông phi nào đi nói nữa, những ông đại gia, những ông giàu có nghe ông tới cái nhà đó thôi. Cái nhà này, trong nhà này trước đây là một cái giếng mà đã lắp rồi, cái nhà này xanh mặt luôn, có chuyện. Nó nói câu đó là đúng là có cậu theo rồi. Còn mình vô mình thuyết pháp họ không ai theo. Thuyết chánh pháp mình đâu theo, mà thuyết tà pháp họ theo. Nó đi qua Mỹ, cái chỗ cộng đồng người Việt ở chợ, vô cái nhà cái người Hoa đây người Việt có qua. Nó nhà của cô á, trước đây có 2 người chết luôn. Trước đây trước cái nhà có 2 người chết. Đi chàng trước đó là có sự ấu đả, có 2 người chết rồi bắt đầu theo luôn, 30 tiền lúc nào luôn đó, không được 1.000 thì không cho mình cũng cho 100. Được 1.000 đô thì cũng nhớ được cho 100 đô tại nó ở chùa, giờ không ở nữa rồi cứ ở đây. Cho nên mình thật sự mình cũng không dám xem thường này. Vì trong lớp này có những gì hoa cả tiền, nên đừng xem thường á. Cái điều mình nói là không nên xem thường, giả so cái điều mình được. Có ai nói xem thường không? Biết mùa màng, biết thời tiết này chứ. Cho nên nó phải làm thấy cái người đó trân trọng, còn người kia bị xem thường. Quan điểm của chúng tôi là không xem thường của chúng ta. Dòng nó là người nghe nhất trong xã hội. Ai đến chùa tôi xin ăn kêu xin tiền cho trân trọng nữa, trân trọng. Không có người đó. Xin kết thúc cái bài giảng sáng hôm nay. Còn chúc cho quý vị nhiều biết là